ta đang đi đi ăn Bến Tre, thì đi ăn món món cá tai tượng chiên xù. Anh nhớ chỗ này không? Chúng ta đã đi, vô đã không? Chúng ta đã vừa rồi đi ăn xong, bây giờ chúng ta sẽ đi chợ mua cái cây và ốc và ốc. Chúng ta đang đi chợ, Bến Tre nha. Anh sao? Đây đâu? Đi ép làm gì? Hôm nay vui không? Vui. Sao tìm gì chơi? Đây là thành quả chúng ta trong một ngày à, đúng không? Buffet trái cây, buffet trái cây hết chỗ cầm rồi, ăn này là tối mệt luôn. Cả một đại gia đình đang đi mua chân cây lúa dày,
tình yêu trong tim có em gần bên anh. Dù rằng anh đưa em qua tháng năm ở nơi đây tràn đầy mến thương, gửi lời yêu lắm ôi quê hương Việt Nam. Cho bao nhiêu yêu thương được trao nhau, từng ngày rộn ràng chưa qua mau, nhẹ trôi êm đềm. Cho bao nhiêu yêu thương anh trao em, từng ngày rộn ràng chưa qua thêm và gửi lời yêu lắm ôi. Hoa nhãn, đây là một cái chỗ nuôi ong. Đây là một cái chỗ nuôi ong và chúng ta vừa đi với một gia đình. Đây là cái tàu gì? Tàu Côn Phụng Tourist. Người lại yêu lắm ôi quê hương Việt Nam. And now 1, 2, 3 Oh, like it. Nó hung si một cái mà. Một. Lâu nơi tôi vẫn sống giữa phố xa đông vui, tiếng xe che tiếng nói. Lâu nơi tôi vẫn sống với laptop TV, người đi qua nhau trong một câu. Hôm nay tôi muốn đến những góc phố xa xôi, những nơi chưa ai tới. Hôm nay tôi muốn đến những ngóc ngách thôn quê. Giờ đây tôi cất hết bao nỗi buồn, sách ta lô lên và đi, không nghĩ suy âu lo về ngày mai. Bon bon trên những chuyến xe, cất hết bao nỗi buồn phá không gian, giam cầm ta trong những ưu tư mỗi ngày. Nắm lấy thế giới tôi đang nhìn kia trong gian đặc xa xa. Ba bốn anh đang giúp trâu ra đồng, kia trường tốt đèn lanh đanh, phong cách tươi, ba ngư dân cười vui. Kia có em đang chung du trên núi cao, đôi mắt hình hồng đào. Kia sông sâu rừng hoang vu mang nét riêng, không ai đâu xanh bằng. Ôi Việt Nam. Tôi mới biết đám cưới chốn thôn quê, mừng nhau ba đêm vẫn chưa hết. Hôm nay tôi mới biết những vách núi treo leo, chợ khuya Sapa tỉnh lai láng. Hôm nay tôi mới biết lúa nếp nói cơm lam, ngọt thơm hương Tây Bắc. Hôm nay tôi mới biết mái ngói vách tranh xưa, giờ đây tôi cất hết bao nỗi buồn, xách ba lô lên và đi, không nghĩ suy âu lo về ngày mai. Bon bon trên những chuyến xe, cất hết bao nỗi buồn phá không gian, giam cầm ta trong những ưu tư mỗi ngày. Đón lấy thế giới tôi đang nhìn kia trong gian đặc xa xa. Ba bốn anh đang giúp trâu ra đồng, kia trường tốt đèn lanh đanh, phong cách tươi, ba ngư dân cười vui. Kia có em đang chung du trên núi cao, đôi mắt hay không đào. Kia sông phong rừng hoang vu. Mình đang đi thuyền.
kia chúng ta tuyệt lãnh đánh tông khát tươi bác ngư dân cười vui kia có em mình chung du trên núi cao đôi mắt hay không nào kia sông sâu rừng hoang vu mang nét riêng không ngày đó xanh bằng thôi kia ta từ tiết các bạn ơi mình đang bị mắc mưa ở Bến Tre mắc mưa kẹt xe kẹt xù tôi nghe giai điệu nhẹ vàng đâu đây tay chân đung đưa tôi từng nhịp đập mê say nhẹ bay hồn mày cứ tiếng chạy hồn ta cho tôi âm vang ngất ngây yeah yeah tư thế cảm xúc tôi từng nhịp vẫn chưa vơi vẫn cứ muốn cất ra từng câu hát cho đời chào với chồng thích không thích thì bác giao gặp bạn gặp bè bốn phương lê lạc quan sát ven đường guitar mang theo tôi hát thật to mà xem như là điều bình thường yeah. Người nghe người xem đông vui người xôn xao nơi đâu về quanh tôi đưa hết cảm xúc vào câu ca và phiêu đi đến những nơi xa xôi hát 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 và tôi hát yeah và tôi hát khúc ca đôi chân cất bước nơi dòng người thật đông vui khi ta ai vang ôi một bài ca thân quen mà sao mình chẳng dám cất tiếng hát hello đi hello tôi feel không cần mic chẳng cần sai chiêu nơi đâu mà chẳng là sân khấu chỉ những thân nhạc mà tôi feel chẳng cần hay diễn thật sâu hát mê say tôi cho là nơi đâu không cần biết ngoài kia ai cười chê tay đung đưa theo giai điệu và nhịp flow và tôi hát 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 và tôi hát yeah và tôi hát khúc ca đam mê ngày qua oh và tôi hát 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 và tôi hát yeah và tôi hát rồi tạm biệt em.